Dạ rồi, bữa nay mình chào ông bà, cô chú anh chị nha. Bữa nay ba má mình không có ở nhà ấy, cho nên mình đi coi nhà để ba má mình làm giấy tờ mọi người. Cho nên bữa nay là về vườn coi nhà tiếp. Chứ mấy ngày nay ông bà mình không đi chơi ấy, có mình má mà má giờ đang đi đăng ký cái sim giả chính chủ á. Đang quay thì tự nhiên thấy cái cây sồi sát bên nó có một khúc mà ra trái quá trời này. Để mình cho mấy trái chút nữa mình về mình đôn địa. Ôi ồ, mấy cái trái gì như trái đầu tiên ấy mọi người. Coi nè, cay cỡ xíu mà dít trái luôn. Sai sao đâu luôn ấy. Rồi giờ má mình đi làm giấy tờ rồi thì mình sửa giùm cái nồi cơm điện của bà má mình. Chứ má mình không biết ngỏ ấy. Đây cả nha, nói chung ba mẹ mình ở trên rẫy thì kìa, mùa mưa hơi ẩm thấp ấy. Chắc sắp tới nó mình phải kiếm cái gì để mình nâng lên mình xây cho đàng hoàng chỗ đây một xíu. Chứ thấy chỗ đây giờ nó ẩm thấp quá. Độ gà vậy nó ở đây luôn mọi người. Ui, nó lên đây nó đẻ trúng cái trứng này. Ở đây có cái nhà sàn, cái chỗ mẹ mình hay nằm cho vui nè. Giờ thì gà nó vô nó đẻ luôn à. Mình tìm cái tục quýt à, mà không thấy đâu hết. Không có cái tục quýt à. Tục quýt đâu mất tiêu rồi. Nãy giờ mình đi tìm cái tục quýt không mà chắc 15 phút á, không có cái tục quýt luôn. Không biết làm sao. Má mình nhờ mình sửa, bây giờ phải đi không biết cái tục quýt nằm ở đâu hết, sao mà mình sửa đây. Mấy ngày nay mưa gió, vườn mẹ mình bán chắc ngày cũng được 1 bàn vậy mọi người, hơi ế. Tại nay có mình mẹ mình bán à. Mình thì ở dưới kia mình bán cái khác đâu. Chủ yếu là đủ ăn đủ uống, đủ kiếm tiền ngày công vậy thôi. Đấy. Vườn mình ấy thì mùa hè mát lắm, nhưng mà mấy ngày này nó mưa cho nên là nó hơi vắng khách. Chứ còn bình thường mấy hôm mà mọi năm mình bán á, thì một ngày bán 4-5 bàn, có khi là một ngày bán 15-20 con gà. Nhưng mà nay mình không ở đây nữa, nay mình ở để cho ba mẹ dưỡng da ấy, cho nên là không có ồn ào, để mẹ bán bàn 2 bàn cho vui thôi nha mọi người. Mấy cái trái dưa mình ở trên cao ấy, thì bây giờ mà chỉ có lấy cây khèo xuống trái nào được rồi được, còn không nó dễ bị dập lắm mọi người, chứ cũng hơi khó ấy. Làm mấy cái cỏ dưa này hơi cực. Đấy, trái tuốt trên cao không à. Bây giờ cây này nó cao chắc cỡ tầm 8 mét à. Đây cái bản hồi xưa mình làm nè, 2-3 năm trước mình tự mình vẽ xong mình cột lên cho vui giữa mấy cái cây dừa. Nói chung mà ăn gần hết ổi mì rồi mà đi vòng vòng mà giờ chưa tìm ra cái tục quýt thì chắc là để đem về dưới nhà dưới sữa quá, còn không mình mua cho mẹ mình cái mới luôn. Mùa này bưởi thì cũng nhỏ, cái trái thì to, cái trái thì nhỏ, nhưng mà mùa này thì cũng hơi trái nó hơi bị hư mọi người. Nói chung nó bị xấu nhưng mà bên trong nó ruột thì nó ngon. Dừa thì mẹ mình cứ hái sơ cụm nha, để dành đấy rồi ví dụ cái khách thì bán, còn không có thì làm dừa khô bán chè cũng được. Một mình mẹ mình mà sáng dậy nha, mà quét dọn hết cái vườn khu này, xong quét dọn ra tới cái khu này, quét ra tới khu này, quét hết cái kia nữa là hết cả ngày luôn mọi người. Nói chung không quét cái vườn này không là cơ thể hết cả ngày ạ. Rồi á, giờ mình sửa bằng lấy cái dao để mình cậy cho con, không có cái tục quýt luôn mọi người. Sao ba mẹ mình vứt ở đâu hết rồi, nên giờ mình lấy cái mũi dao mình mở ra nha. Chứ thấy nó có bộ nó đi tìm một tục quýt mà gần 1 tiếng đồng hồ không ra, hết thời gian luôn. Nên giờ mình cậy được cái nào mình cậy. Đây cái mũi dao cũng được này, có tác dụng này mọi người, nó vẫn mở được. Đấy, tuy là nó không có, cho giờ mình đi tìm chắc hết thời gian luôn á. Chúc mé với hỏi ủa cái nồi cơm điện sửa xong chưa. Đây, nói chung là kiểm tra thấy chỗ đây nó vẫn còn chưa cháy mọi người, cho nên là ổn. Cái này chỉ cần ráp vô lại thôi, cũng chưa đứt dây luôn. Có thêm cái phụ kiện là sửa này.
nhưng mà mình thấy nó chưa có bị hư, cho nên là dùng vẫn tốt. Đây Q3 2.2 40W, vẫn ổn. Ok, thiệt ra là cái này nó cũng đơn giản thôi mọi người. Mình mở ra mình kiểm tra, nếu mà nó cháy là nó có chỗ đen thui nhưng mà hên cái này chưa có sao hết. Bây giờ mà xuống thợ điện là tốn tiền liền. Mà ba cái đồ điện tử bây giờ nó rẻ, cho nên là mình xài mà mình thấy nó không tốt nữa. Cái này hình như là trăm mấy, cái nồi cơm điện này hình như là có trăm mấy 200 mà. Nếu mà nó hư thì mình mua cái khác, chứ đừng có tiếc mà đi sửa nha mọi người. Sửa có thể là lên tới cả trăm mà nó chưa chắc thì nó ngon lành, cho nên là nếu mà nó cảm thấy nó hư mình vứt đi, mua cái mới. Chứ thường mà tiếc á, mà cứ đi sửa lặt vặt là khoảng tầm cứ lần 50 lần 100 là nó cũng vậy cho nên là mình không có cho mẹ mình đi sửa. Ấy quá thì mình xuống dưới chỗ mấy cái hãng mình mua cái mới. Ví dụ như mình mua cái khoảng tầm 500-700 là có cái ngon rồi, nhưng mà họ sẽ bảo hành cho mình. Chứ bây giờ mà mua ba cái nồi cơm điện mua trên hàng Trung Quốc đây mà mình sử dụng nó cũng có thời gian, nó cũng hư liền rồi mọi người. Cho nên cái nào hư là mọi người cứ bỏ đi, chứ đừng có tiếc mình sửa. Thì ai biết thì ở nhà sửa cũng được, còn không thôi. Chứ còn mà đi ra tiệm thường nó sẽ tốn tiền, mà dài bữa là bắt đầu nó lại triệu chứng hết cái này hư cái nọ. Cho nên thôi mình không có để ba mẹ mình đi sửa. Mình sửa được không được là mình cho nó vào chỗ nhôm nhựa. Rồi xong rồi cả nhà. Nói chung là nồi cơm điện chạy tốt rồi. Bây giờ mình làm ly cà phê xong mình chờ mẹ mình về rồi mình đi công việc của mình. Chứ nói thiệt sự cho một mình mẹ mình mà quản lý cái vườn dừa này ấy thì nói chung nó rộng quá, cho nên là có thể là ăn ngồi quét dọn cả ngày chứ không có rảnh lúc nào hết. Được cái là nhà mình ngay mặt tiền đường nha, ngay mặt tiền đường cho nên nó cũng thuận tiện cho ông bà già mình di chuyển. Đấy, ở ngay quốc lộ luôn, cho nên cũng khá là đông đúc dân cư ấy, chứ cũng không phải ở trong núi trong rừng. Đấy, vườn mình thì cũng mấy sao nhưng mà dưới kia bữa nay mưa có cái suối cũng đẹp. Khu vực này là cái bếp này, bếp rồi chỗ kia là lo kẹo kéo, rồi tới cái bảng hiệu. Còn ở dưới kia là cái toilet, xa xa kia là cái toilet á. Còn ba mẹ mình là ở phía trên kia, phía trên nhà sàn. Chắc sắp tới là mình phải làm lại bài bản để cho mẹ mình có chỗ ngủ bài bản, chứ không mưa nó dột chịu không nổi. Đây, còn đây là cái vườn rau mình hay thích nhất này. Đấy, cứ hết lứa này ra lứa khác. Mẹ mình thì trồng xuyên suốt luôn, để có khách mà lên ăn ấy thì sẽ lấy cái đồ tươi ra mình làm liền nha. Khách sẽ chờ một xíu nhưng mà nó cũng ổn mọi người. Còn quay kia là xả không đấy. Ở đây được có một cái là ngay mặt tiền đường á, cho nên xe cộ qua lại hàng ngày đó. Ta nói là ví dụ như bưởi mà nó mọc chùm như này là mọi người sẽ bỏ bớt đi, bỏ bớt bèo nhất là khoảng 2 trái. Đây mẹ mình tiếc dữ lại nó đâu có lớn nổi đâu, để mình lặt bớt. Mấy trái này nó dễ hư lắm, để cho nó nuôi một trái thôi, tại nó gần nhau quá thì nó rồi. Đấy, 4 trái mình lặt bớt. Có thể là cây này nó yếu quá này. Còn mấy trái này thì chắc chắn nó lớn lên thì ăn cũng không được, tại nó nhỏ chút cho nên mình vứt đi để mẹ mình thấy phải tiếc. Thường ở mọi người mà làm vườn ấy là sẽ lặt mấy trái mà nó gần nhau quá là mình bỏ bớt, nó sẽ nuôi dưỡng cái trái kia tốt hơn, chứ còn tiếc hay thôi. Mình vẫn thích mấy cái trái xoài này nhất rồi mọi người. Nó đẹp đẹp kiểu gì vậy? Với lại nó giống đào tiên. Ở xa xa đấy, cái chỗ kia đi lên đấy là có một cái nơi mà tu tập nha. Chỗ đấy là sẽ có đi lên.
lên thẳng trên đấy nó sẽ có một cái khu vực tu tập của một bà sư cô. Nói chung là họ tâm linh ấy, có mẹ Quan Âm rồi trên đấy, có Phật trên đấy. Cũng chỗ đấy cũng khá là bình yên luôn mọi người. Nhưng mà giờ mưa gió cho nên mình cũng chưa có lên. Ở chỗ mình này nè, mà trời mưa là sấm sét ghê lắm. Chỗ này mà trời mưa là đùng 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 như vậy. Nên cũng sợ lắm mọi người. Khu vực mình thì gần cái cầu này. Đấy. Rồi, ở dưới kia là có một suối nha mọi người. Trời mưa nước nó chảy đẹp lắm. Bây giờ thì nó đang ổn nha. Chứ nắng nắng là nó khô queo à. Đấy, từ vừa mình xuống là bậc thang vậy. Trồng gần 8 năm rồi ạ. Đấy, nào là bón phân, mướn người tưới nước, rồi làm cỏ. Rồi nói chung nhà mình được cái là ngay mặt tiền đường, ngay cái chân cầu này. Cho nên là có được cái luồng suối. Cho nên mình thuận tiện cho tưới tiêu của mọi người. Rồi sau này ba mẹ mình mới khoan cái giếng. Đấy, đây là cái mặt tiền đường này. Đây là cái cầu nha. Đấy. Trời mưa mà mình cột lên cây dừa là nó đứt hết mọi người. Dây điện ấy, mấy cái dây điện trang trí này. Nói chung là gió đưa qua đưa lại là đứt mất tiêu à. Cho nên là mình nói chứ thiệt sự là bây giờ chỉ để ba mẹ kinh doanh nhỏ, thiệt nhỏ, đủ ăn thôi là được rồi. Chứ còn mà giờ đỡ mà kinh doanh lớn nữa thì ba mẹ không có sức. Mà chắc sắp tới mình lỡ mình cưới vợ thì mình chắc vợ mình lên đây bán với mẹ. Chứ một cái vườn rộng gì sao mình mẹ bán cho hết được. Lần mà khách ấy, vô một bàn, bên kia một bàn nữa là mẹ mình líu quíu lần khận lên, chứ không có thể nào mà bán được hết mọi người. Cực lắm. Nói chung là mình cũng đã từng bán 3-4 năm á, có tiền nhưng mình là cực lắm lận. Cho nên là mình không muốn mẹ mình là kinh doanh nhiều nữa. Giờ chỉ đủ ăn thôi, bán con gà làm cái gì đấy là được. Chứ sức khỏe tuổi già bây giờ còn đi chạy kinh doanh kiểu này nó xa nữa. Cái vườn mình chạy bàn nó xa lắm. Cho nên là giờ mình muốn là sắp tới mà khách lên chơi ấy thì có thể là đem đồ ăn lên, xong rồi mẹ mình sẽ dọn dẹp, rồi mua gà thì mẹ mình sẽ làm gà. Còn nếu mà khách lên chơi, ví dụ cái sạp lớn đây thì mẹ sẽ lấy tiền dọn dẹp 150-200 gì đấy. Còn mấy cái sạp nhỏ thì mình lấy 100 hoặc là 150. Nói chung là tùy. Rồi có thể là bán bia hay là ủng hộ mẹ mình thêm con gà. Chứ một mình mẹ mà kiểu như bán như quán thì không được nữa. Bán như quán thì chỉ bán được một bàn thôi. Rồi má mình lên vườn lại rồi. Mình hái mấy trái xoài gì mình đơm. Đây mọi người. Ui ồ, mũ không à. Ây da, mũ nhiều quá. Hái 2 trái. Ôi da, xịt mũ đó. Xoài giống như trái đầu tiên. Rồi sau đó thì mình đi về nhà và mình ghé vô một cái tiệm bán, nói chung là bún khô bánh cuốn cũng khá là ngon ở gần nhà mình nè. Cái chỗ này thường thường là họ sẽ nướng lúc nào bán hết lúc nấy, rồi họ sẽ cất chứ không có nướng xong rồi để dành qua ngày mai nha mọi người. Chỗ này là nói chung là mình ăn lâu năm rồi, khá là ngon luôn, từ tuổi thơ tới giờ. Rồi đặc biệt cái chị này chỉ có một cái chiêu cuốn bánh cuốn là bỏ trải dài lên một lớp luôn vậy á, xong xếp từng cái xong chị cuốn ra cái nào ra cái nấy à. Nói chung là tay nghề cũng khá là điêu luyện luôn, mà đồ ăn cũng ngon, nước mắm cũng ngon.
Và đặc biệt ở đây cái bánh tráng của mình nó không có bị dính vô nhau nha mọi người. Đấy, chị cái nào cuốn xong là nó sẽ không có dính cái khác, cho nên là cũng dễ. Và ở chỗ này là chị bán những cái tỏi như Lý Sơn này, tỏi nhỏ nó thơm lắm, với ớt xiêm là gửi trên rừng về không cho nên là cắn miếng nào là cay miếng đấy. Mà ở quê mình mà ăn là phải có những cái này, chứ không có là nó không ngon. Và thêm cái nước chấm đậu phộng này, chỉ cần chan vô trong mắm là mọi người ăn nó cực kỳ thơm luôn. Còn đây là cây nem mà ông anh ông nướng này, đó, nói chung là nướng cây nào là thơm cây đấy luôn nha mọi người, cho nên là nó ngon. Rồi giờ mình đem về nhà mình ăn nha mọi người. Nói chung là quán này bán cũng ngon. Ở hiện mình thì quán này bán khá là ngon rồi. Ăn quầy quán thì đông quá mình review nó cũng ngại ấy, cho nên thôi mình đi về nhà mình ăn. Chỉ có mấy trái ớt xiêm ở đây. Ớt xiêm này mua ở trên chỗ cái khu gần rừng á, cho nên nó cay lắm lần. Đấy. Rồi mình ăn thêm miếng chanh nữa nha. Rồi sáng giờ mình đang đói bụng rồi mọi người. Từ sáng ăn được bánh mì xong tới giờ, quên, ăn ập la xong tới giờ luôn ạ. Rồi mời cả nhà nha. Quay vô đang đói bụng. Sáng giờ mình đói bụng quá, đói bụng luôn. Giờ sớm giờ mình lo đi làm mấy cái giấy tờ mọi người, cho nên nó hơi đau bụng. Thường phần này 15.000 à, nhưng mà mình đang đói bụng mình ăn luôn 20. Ngon gì đâu luôn. Ngon. Ở quê mình thì ăn cay lắm, toàn là ớt. Không biết ở quê mọi người có cái món này không chứ ở quê mình là chỗ nào cũng thích bán cái món này đó. Chủ yếu là nem này mọi người, ngon hay không là nem ấy. Miếng nem này mà ngon thì cả cái dĩa này nó sẽ ngon với nước mắm, còn không ngon cái nước mắm với là nem thì thua luôn. Đang định nấu cái món gì mình định rửa chén xong mình nấu cái món gì để mọi người xem, mà đói bụng quá thôi ăn tạm cái này trước đi, chút nữa mình đi chợ xong rồi mình làm thêm món gì nữa ăn buổi tối. Tại vì mấy ngày nay mình không có buôn bán cho nên là mình có thời gian mình nấu, chứ mấy bữa mà đi buôn bán lê đường là mình không có thời gian đâu mọi người. Món này ngon. Ở quê mình mà sớ khoảng tầm 3 giờ này người ta hay ăn bún mắm như là mấy cái loại như vậy nè, bánh canh nữa. Nó hơi cay. Thôi bây giờ mình tắt máy quay mình ăn nha mọi người, chút nữa mình có đi chợ mình thêm cái món gì ban đêm ấy rồi mình quay tiếp nha. Rồi sau đó là mình đi vòng vòng chứ mình không có nấu ăn. Tại vì ra đây thằng em nó rủ ra nhà nó ăn ốc á, nên sẵn tiện giới thiệu mọi người cái món ốc đá sông Ba ở quê mình nha. Cái này là ăn với mắm ốc gừng. Này chỉ cần mọi người một là luộc với sả, hai là mọi người kho sả ớt như bình thường vậy á, chấm với nước mắm gừng keo keo, chua chua cay cay, cực kỳ là ngon luôn nha mọi người. Tại video nó cũng dài quá mà mình đi nấu ăn nữa thì nó cũng hơi lâu, cho nên là thôi sẵn tiện mình ra là mình review một chút xíu. Rồi sau đó anh em mình ra vài ba lon bia nói chuyện tâm sự với nhau ấy. Rồi cũng cảm ơn ông bà cô chú anh chị đã xem cái video của mình tới bây giờ. Nói chung video nó cũng khá là dài rồi, và bây giờ anh em mình tập trung chơi vui vẻ và tâm sự để mọi người tự nhiên hơn nha mọi người. Sau đó mình sẽ chào tạm biệt ông bà cô chú anh chị đã quan tâm và ủng hộ cái video của mình tới giờ phút này. Và nhớ đăng ký ủng hộ kênh của mình để mình có động lực làm tiếp. Và cảm ơn ông bà cô chú anh chị rất là nhiều. Chứ thật ra làm YouTube cũng mấy năm rồi, nhưng mà lần này là lần mình quyết tâm làm cho đến cùng. Đang nói tự nhiên cái con cuốn mà cho nó ăn ở lạ không mà ở đâu là tới nó quậy đuôi miết Thôi video cũng dài rồi. Chào tạm biệt ông bà cô chú anh chị và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo nha.
chưa gì hết mà tự nhiên cái nó trúng cái lon bia 10.000 nè mọi người. Đó, khui ra là trúng được 10.000 ạ. Rồi, tạm biệt, bye bye mọi người.